vậy là dưới đó cũng còn cách tay nhiều lắm hả? Rồi 70 các bạn ơi, đang chạy đất dẻo. Quá trời dẻo luôn nè các bạn, coi trình lớp luôn nè. Đó, xuống các bạn ơi. Oh yeah. Các bạn thấy không? Tài chế dùng kỹ thuật nó hay đó các bạn. Thời gian vậy mình dẹp á, có lý lắm, dẹp nó dễ ra lắm. Đã thòn luôn bạn ơi. Quá trời dẻo luôn. Lớp luôn nè các bạn thấy không? Nào có nước các bạn ơi. Nào có nước mình cũng bó tay luôn đó ha. Ra đấy. Quá trời các bạn thấy không? Hết chưa? Quá giòn nè. Ghè tới đó đi. Quá trời luôn. Hay quá luôn. Qua đây các bạn ơi. Ồ, đi. Dẻo nè, đỡ hồn luôn không? Quá trời luôn đó. Khủng khiếp thiệt. Nguyên lớp dẻo luôn các bạn thấy không? Rồi qua miếng mới. Chạy vòng lên đó lại quá, không xuống được quá. Chà. Bò trên cái vuông các bạn ạ. Vô trong rồi mới có đường qua. Vừa cái máy đi luôn ha. Vừa máy đi luôn các bạn ơi. Bánh lém lém mé mương. Ok, ghê không? Quá ghê quá ha. Qua chạy miếng này nè các bạn ơi. Chà, miếng này thấy có nước các bạn ơi, dẻo nha.
Quốc các bạn ơi, Trung Quốc à. Ê. Nhiều thủng khô các bạn ơi. Xuống cái sắn cái kịch vậy mà không đến nổi ha. Rồi giọt. Ai cha. Nếu này chạy ra thấy cà sụp rồi, sụp thấy ghê quá ha các bạn ơi. Dẻo à. Nó gấm o o rồi các bạn. Ồ, có nghiêng nghiêng bê bê kìa. Ghê quá vậy. Hay tại đắt clip gì không biết. Đây các bạn mọi người cùng xem mình quay chiếc máy kéo đang chạy xuống các bạn. Và máy cắt lúa 100 nha. Ồ, cây 100 đang chạy ngoài các bạn ơi. Con đất này nhỏ chạy 2 vòng xong rồi. Mau quá. 2 quận. Công mình tính nhiều người bao chục người không? Trời ơi. Ủa phải dùng tàn sát luôn, đua luôn với nhau mà. Ừ. Nó 8 giờ là lụm thôi ra rồi ào sạc mê lắm. Cái đường tàu lĩ nè, chạy vô nè. Đường đi xuống thấy đi, đường miếng chạy qua chơi hoài nè. Kim đứng á. Kim Lâm trong cái sáng chạy thẳng vô á. Ủa vậy là dưới đó cũng còn đất đai nhiều lắm hả? Trời, quá bụi luôn các bạn ơi, quá bụi. Vậy lại dưới sông hết đó hả? Đông vui ha. Dạ bữa nay chạy nhiều ha. Bữa nay chạy nhiều hả? Đây chiều còn nhiều không Tâm? 30 đó hả? Hả? Vậy sao? Mấy nào vậy? Hai máy chạy chung hả? Rồi chiếc cuốn gom xuống cuốn gom luôn các bạn ơi. Dốc cao quá về xuống không dám xuống mũi vậy bạn. Dàn chân mà bánh này cũng hơi nhỏ. Trời lẹ cốm. Chưa xong đó là mấy cuốn gom xuống tới liền nè các bạn. Kéo chưa rồi. Làm quá gấp rút. Làm dốc.
cao. Ghe đẳng hả? Chắc là đẳng hả? Ờ.